Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath. Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ lắp ráp mô hình kim loại hải đăng Alexandria cho mọi người xem nha. Có gì sai sót mọi người bình luận bên dưới video góp ý cho mình nha. Chúc mọi người xem video thư giãn và một ngày vui vẻ. Trong lúc xem mình lắp ráp cùng tìm hiểu qua về tiểu sử mô hình này nha. Hải đăng Alexandria, đôi khi được gọi hải đăng của Alexandria, là một hải đăng được xây trong triều đại của Ptolemy II Philadelphos 280-247 BC của Ai Cập thuộc Hy Lạp. Chiều cao của tháp được ước tính tổng thể là 100m, 330 feet, một trong 7 kỳ quan của thế giới cổ đại. Trong nhiều thế kỷ sau đó nó đã từng là một trong những cấu trúc nhân tạo cao nhất trên thế giới. Ngọn hải đăng bị tàn phá nghiêm trọng bởi 3 trận động đất từ năm 956 AD đến năm 1323 và trở thành đống đổ nát. Nó là kỳ quan có tuổi thọ cao thứ 3, chỉ sau lăng mộ của Ma Usolus và kim tự tháp Cheops. Một phần của nó tồn tại đến năm 1480 khi những viên đá cuối cùng còn sót lại của nó được sử dụng để xây dựng lâu đài qua Ếch-bai trên cùng địa điểm. Năm 1994, một nhóm các nhà khảo cổ học người Pháp đã lặn xuống biển ở phía đông cảng Alexandria và phát hiện ra một số tàn tích của ngọn hải đăng dưới đáy biển. Năm 2016, Bộ Nghiên cứu Thời kỳ cổ đại trong Ai Cập lên kế hoạch biến những tàn tích chìm của ngọn hải đăng này, bao gồm cả những tàn tích của Pharos, thành một viện bảo tàng dưới nước. Nguồn gốc: Pharos là một hòn đảo nhỏ nằm ở rìa phía tây của châu thổ sông Nin. Năm 332 BC, Alexandras Đại đế thành lập thành phố Alexandria trên một eo đất đối diện với Pharos. Alexandria và Pharos sau này được nối với nhau bằng một bờ đê trải dài hơn 1.200m, 0,75 dặm. Nó được gọi là Hellstar Stadium. Phía đông của bờ đê đã trở thành bến tàu lớn, hiện tại nó là một vịnh tự do. Còn phía tây có cảng Eunostis với lưu vực Pivotal bền rộng lớn dần qua quá trình tự nhiên theo thời gian để hình thành bến cảng thời nay. Các công trình giữa lâu đài qua Ếch-bai và mũi đất Ras El-Tin được xây dựng trên lớp phù sa đang lớn dần và chôn vùi bờ đê. Lâu đài Ras El-Tin nằm trên mũi đất Ras El-Tin được xây dựng vào thế kỷ 19 là tất cả những gì còn lại của đảo Pharos. Khu vực phía đông của ngọn hải đăng đã bị biển làm mòn theo thời gian. Xây dựng: ngọn hải đăng được xây dựng vào thế kỷ thứ 3 TCN. Sau khi Alexander the Great chết, Ptolemy Isoter tự xưng vương vào năm 305 TCN và ra lệnh xây dựng ngọn hải đăng ngay sau đó. Sau 12 năm, ngọn hải đăng được hoàn tất dưới triều đại của con trai ông Ptolemy II Philadelphus với tổng chi phí là 800 ta llượng bạc. Ánh sáng được tạo ra từ cái lò ở trên cùng và ngọn hải đăng được xây dựng phần lớn bằng những khối đá vôi cứng và đá granite. Strabo ghi chắc rằng Sostratus đã in chữ những vị thần cứu tinh bằng kim loại trên ngọn hải đăng để tôn vinh các vị thần. Gaius Plinius Secundus cho rằng Sostratus là kỹ sư của ngọn hải đăng, mặc dù thông tin này bị tranh cãi. Vào thế kỷ thứ 2, Lucian viết rằng Sostratus đã giấu tên mình dưới vữa thạch cao mang tên Ptolemy, và khi nó bị phai đi, thì tên của Sostratus sẽ được nhìn thấy trên bề mặt đá của ngọn hải đăng. Các khối đá sa thạch và đá vôi được sử dụng trong khi xây dựng ngọn hải đăng được phân tích là từ mỏ đá Wadi Hammamat trong sa mạc phía đông thành phố. Phá hủy: ngọn hải đăng bị rạn nứt và hư hại một phần bởi các trận động đất vào năm 796 và 951. Vào năm 956, một trận động đất khiến cấu trúc của ngọn hải đăng bị sụp đổ, và tiếp theo đó là những trận động đất vào năm 1303 và 1323. Các trận động đất lan truyền từ ranh giới mảng kiến tạo phổ biến, mảng châu Phi và lũng hạt Biển Đỏ, tương ứng với 350 và 520 km từ vị trí của ngọn hải đăng. Tư liệu cho thấy trận động đất đầu tiên năm 956 đã gây ra sự sụp đổ cấu trúc phần trên cùng của ngọn hải đăng. Ngọn hải đăng được tái thiết sau trận động đất năm 956 bao gồm xây thêm một mái vòm theo phong cách Hồi giáo để thay thế tượng đài bị sụp đổ. Trận động đất tàn phá nhất năm 1303 có cường độ ước tính là VII 9 tâm tại đảo Crete, 280-350 km from Alexandria. Vào năm 1480, tàn dư của ngọn hải đăng được dùng để xây thành của qua Ếch-bai bởi qua Ếch-bai Sultan của Ai Cập. Vào thế kỷ 10, Al-Masudi viết về một huyền thoại sự phá hủy của ngọn hải đăng.
Vào thời kỳ vị của Khalid Abd al-Malik 705 đến 715, một hoàng quan từ đế quốc Rome La Mã chuyển qua đạo Hồi và lấy được sự tin cậy lẫn chấp nhận của Khalid cho phép tìm kiếm kho báu ẩn dưới chân ngọn hải đăng. Cuộc tìm kiếm khiến nền móng bị phá hủy và ngọn hải đăng sụp đổ. Sau đó, ông trốn thoát bằng một con tàu. Cảm ơn mọi người đã quan tâm và theo dõi. Nếu mọi người thấy video hay và hữu ích thì đừng quên like, comment góp ý những gì mình còn thiếu sót và subscribe kênh mình ạ.